Mới đó mà cũng đã được 5 năm kể từ ngày Covid-19 đi qua rồi ha anh em. Đứng ở đây nhìn khu tưởng niệm các nạn nhân của đại dịch, tự nhiên mình thấy thời gian trôi nhanh thật. Cảm thấy thật là may mắn vì gia đình mình đã bình an vượt qua giai đoạn khó khăn đó. Giờ thì thành phố cũng nhộn nhịp trở lại, nhiều thứ mới xuất hiện hơn, nhiều nơi ngày càng phát triển hơn. Nhưng cũng có những nơi dần như bị mọi người quên mất theo thời gian. Và ngày hôm nay mình muốn chạy xe đến một nơi như vậy, một khu du lịch giữa lòng Sài Gòn. Nhưng sau những năm vừa qua thì cũng không còn được nhắc đến nhiều nữa. Nên là hôm nay mình sẽ dành một ngày để rời xa phố xá, tìm một chút bình yên, thư giãn đầu óc sau những ngày làm việc căng thẳng. Còn bây giờ thì nhắc đến Củ Chi chắc hẳn là mọi người sẽ rất là quen thuộc với địa đạo Củ Chi đúng không? Nhưng mà còn về khu du lịch sinh thái Củ Chi thì có vẻ như nó còn khá là xa lạ và lạ lẫm với mọi người. Thật sự thì với mình cũng vậy, thật sự là mình chưa hề biết đến khu du lịch này luôn từ đó tới giờ. Mình chỉ biết một khoảng thời gian gần đây thôi. Cho nên bây giờ thì mời mọi người cùng đi chơi với mình xem ở cái khu du lịch sinh thái Củ Chi này, hay còn gọi là khu du lịch sinh thái Fosaco, sẽ có cái gì thú vị ha anh em ha. Cảm giác đầu tiên khi đặt chân đến Fosaco là sự yên bình và thư giãn ha anh em ha. Và đúng như mình nghĩ, có lẽ vì nơi đây cũng đã dần bị lãng quên cho nên các chi phí hoạt động cũng không nhiều. Các anh chị cô chú hướng dẫn viên mình cũng không thấy đâu, chỉ có mình tự mình khám phá, tự mình tham quan. Và có những nơi đã từng đón tiếp rất nhiều du khách tham quan, nhưng nay chỉ còn lại một mình, như đang chờ đến ngày có thể được đón tiếp mọi người quay trở lại. Và sau khi tham quan một vòng thì mình cũng khá là đói rồi, cho nên mình cũng đến nhà hàng trong khu vực Fosaco. Thì menu cũng khá là đa dạng, từ cơm đến lẩu ha mọi người ha. Mọi người đến đây có thể dùng bữa cùng với gia đình nè. Còn mình thì mình kêu một cái lẩu canh chua cá diêu hồng trong lúc chờ đến đầu giờ chiều để mình được đi xe trâu. Ok, thì theo như thông tin mà mình vừa tìm hiểu được từ chị chủ quán nhà hàng, thì chị mới chia sẻ với mình là từ hồi sau dịch tới giờ là đường vào khu du lịch này đang cấm xe trên 5 tấn ha mọi người ha. Và đó chính là nguyên nhân chính khiến cho khu du lịch này không có phát triển mạnh trở lại được sau dịch. Đó, bởi vì những cái đoàn du khách người ta muốn tham quan, người ta muốn du lịch, người ta không thể đi những xe 50 chỗ tới đây được. Dự kiến là nhà nước cũng đang làm đường, cố gắng đẩy nhanh tiến độ để hoàn tất cái đường lớn ở ngoài để xe du lịch 50 chỗ có thể vào, để những cái đoàn du lịch, khách du lịch có thể ở phương xa có thể đến để tham quan và du lịch trở lại ở cái nơi này ha mọi người ha. Và sau khi ăn trưa thì bây giờ đang là đầu giờ chiều 1 giờ thì tụi mình sẽ chuẩn bị được trải nghiệm xe trâu nha anh em. Đây chiếc xe gỗ này, một lát nữa chú sẽ dắt con trâu ra đây để mà kéo mình đi tham quan hết một vòng của cái khu du lịch Fosaco. Đây trâu tới nha anh em nha. He. Mấy chị đi xe trâu không? Dạ con đi. Có mình à? Dạ. Vé xe trâu chỉ có 50.000 một người thôi nha anh em ha. Và điều đặc biệt là đi một người cũng 50, hay là đi cả xe gì thì mỗi người cũng 50 thôi ha mọi người. Chứ không có trường hợp là đi một mình thì mình phải mua vé gọi là bao xe hay như thế nào như những cái chỗ khác ha mọi người ha. Con cũng đói, con ở Sài Gòn năm nay con gần 30 tuổi rồi đó, 29-30 rồi đó.
mà lần đầu tiên mới tới đây luôn mới biết là có cái khu du lịch này luôn á. Dạ. Lâu 2002 đâu mà. Dạ, nhưng mà không biết tại vì nhắc tới Củ Chi là thường là con chỉ biết là địa đạo Củ Chi thôi, chứ không biết khu du lịch sinh thái Củ Chi ở đây. Công viên nước rồi phải không? Dạ đúng rồi. Tới hồi cũng rộ lên TikTok là đâu cũng thấy đầu năm nay á là bắt đầu có đầu năm nay á cái cảnh nó thơ mộng, nó này kia. Mưa này là lớn cho về luôn. Mưa rồi anh em ơi. Bãi xe còn bên kia thôi, giờ kẹt ở đây luôn, không có chỗ trốn luôn. Thôi hy vọng là sẽ mau hết mưa để mình còn đi tham quan tiếp nha. Tạm biệt Fosako. Và điểm đến tiếp theo của mình trong lịch trình ngày hôm nay sẽ là bờ hồ Dầu Tiếng nha mọi người nha. À, đi chơi sáng giờ nhưng mà quên chưa có giới thiệu với mọi người người bạn đồng hành mới với mình trong ngày hôm nay chính là chiếc Bridgestone Cromwell 1002. Và cũng rất là cảm ơn Em Ford Việt Nam đã hỗ trợ cho mình mượn chiếc xe này để được đồng hành với mình trong chuyến đi lần này. Quá sướng luôn anh em ơi. Rất là lâu rồi mình mới được chạy lại một cung đường mà nó chill, nó đẹp, nó vắng xe như thế này. Nãy giờ cứ gần như là chill bật cruise control lên đều ra 60 km/h và cứ để chiếc xe nó tự lăn bánh, còn mình thì tận hưởng cái không gian này. Mặc dù là trời mưa và mưa lâm râm, nó có ảnh hưởng một tí xíu về cái tâm trạng của cái chuyến đi ngày hôm nay, nhưng về cơ bản thì nó vẫn không là gì so với cái sự háo hức cái hành trình lần này mà mình đi. Cũng như là chiếc xe này thật sự mà nói là sáng giờ mình đi rất là thoải mái luôn. Một con xe 1200 phân khối, lần đầu tiên mình đi một chiếc xe phân khối lớn đến như vậy ha anh em ha. Đó thì lúc đầu mình cứ bỡ ngỡ là sợ là không biết là mình có chạy được nó hay không, mình có điều khiển được nó hay không, khi mà nó quá mạnh và nó có cuốn mình theo cái tốc độ và cái sức mạnh của nó hay không. Khi mà trước đây mình đã từng đi một con CB650R của Honda thì nó rất là mạnh ha anh em. Thì con này khi mà mình bật cái chế độ Eco, và vì nó là một chiếc xe classic nữa nên mình cũng không có nhất thiết phải chạy nhanh, thì hãy nó tinh chỉnh cho mình được một cái sức mạnh động cơ nó dễ chịu hơn. Cái việc mà mình lên ga, cái độ nhạy của cái bướm ga nó cũng dễ chịu hơn rất là nhiều để cho mình chạy. Thậm chí có thể nói như là việc mình từ một con xe Contact 368G của mình đi bữa giờ, khi mà leo lên con này gần như không có một tí gì gọi là bỡ ngỡ hết anh em. Nó rất là sướng luôn. Và thật sự mà nói, nếu như anh em đã theo dõi trên kênh Trong Mặt Vlog, mình đã từng chia sẻ là niềm đam mê của mình, tình yêu của mình với những chiếc mô tô xuất phát từ bộ phim Tron Legacy. Và trong bộ phim đó là một chiếc xe mô tô cổ điển như thế này. Tuy nó là một chiếc cà phê racer, còn chiếc này thì nó là một chiếc classic và hơi hướng Scrambler một tí xíu, nhưng về bản chất nó cũng là một cái dòng xe cổ điển. Thật sự mà nói là mình rất là đam mê cái dòng xe gọi là classic như thế này, mê dữ lắm luôn. Vì cà phê racer thì nó hơi mệt quá, mình chòm khi mà đi đường dài nó sẽ rất là đuối ha anh em. Thì với cái con xe này, khi mà mình ngồi, tư thế ngồi nó cũng khá là thoải mái để mà mình di chuyển. Nó là chiếc classic thôi đó, nó cũng không có quá chòm. Nó như một chiếc có thể gọi như là một chiếc không hẳn là chiếc naked bike nữa. Ghi đông nó cũng khá là cao, mình không có cần phải chòm nhiều. Và sáng giờ mình đi liên tục chắc đâu đó cũng phải cả 100 cây số, và mình cảm thấy rất là thoải mái, không có một tí gì gọi là khó chịu hay là mệt mỏi hay là như thế nào hết ha nè. Nó thật sự chiếc xe này rất là sướng luôn.
Điểm đặc biệt nhất trong chuyến đi lần này đó chính là mình sẽ băng qua rất là nhiều cung đường rừng cao su ha anh em ha. Đó, và nếu như anh em nào có nhu cầu đi thì mình sẽ để cái lộ trình map ở dưới phần mô tả nha. Đó, mọi người có thể bấm vào để xem, để tham khảo, để cho mình lần sau mình muốn đi chơi thì mình đi thử. Gần như 70-80% cung đường nãy giờ từ Fosako hướng về Hồ Dầu Tiếng là mình đi rừng cao su không nha anh em. Đó, như mọi người thấy hai bên, và chính vì đi cung đường rừng cao su như vậy cho nên thời tiết nó sẽ rất là mát luôn, không chỉ đơn thuần là trời mưa xuống nó mới mát đâu nha mọi người. Đó, mình cứ việc đi. Còn về người bạn này, nó có nóng hay không, hay là nhiệt độ của nó có khó chịu nhất là hai cái chân của mình hay không, thì mình xin phép chia sẻ là thứ nhất về phần động cơ thì máy nó rất là thoáng ha mọi người, và mình lựa chọn một cái cung đường là rất là thoáng để mình đi, mình có thể cứ đều ra 50-60 mình đi hoài luôn, thì nó rất là dễ chịu, và cái hơi nóng nó không có tỏa ra hai cái chân và xốc lên trên người mình chạy rất là bình thường, rất là thoải mái. Nhưng mà chỉ cần mọi người dừng chân lại một tí xíu thôi là bắt đầu mình sẽ cảm nhận được cái hơi nóng nó tỏa lên ha mọi người. Đó, thì anh em nào có quan tâm tới dòng xe này hoặc là ai mà dự định mua để có thêm một cái thông tin để mình lưu ý nha. Hệ thống phù của con này cũng rất là êm anh em. Đó, vừa qua cái đoạn đường đá không thì nếu như anh em nào có suy nghĩ là xe cổ điển nè, xe classic nè, wow, cái đường nó đẹp, nó đã quá mọi người ơi. Đó, quay lại tiếp tục chương trình nha. Thì nếu như anh em nào có suy nghĩ là xe cổ điển thì cái phuộc nó sẽ hơi cứng để đi đường trường vân vân này kia ha, thì đó sẽ là một cái sai lầm của anh em đối với con Piston Romeo 1002 này. Bởi vì thật sự mà nói với mình, dàn chân của con này quá ấn tượng, nó cực kỳ êm luôn, và sáng giờ mình đi rất là nhiều cái đoạn đường xấu như vậy rồi, và cứ vô tư mà ban thôi, chạy không khác gì là mình đang chạy một chiếc xe Adventure hay gì hết. Cái phuộc nó rất là ngon, rất là ok luôn. Đặc biệt mình có cảm giác như là cái nhất là cái phần phuộc sau, tại vì theo mình để ý thì có những chiếc xe thì cho dù êm đi chăng nữa thì cái phuộc sau nó vẫn sẽ có sự hơi sóc nhẹ một tí xíu. Và cụ thể luôn là con Zonte 368G của mình là phuộc sau nó có hơi sóc nhẹ một tí xíu, tuy vẫn ngon nhưng hơi sóc nhẹ. Nhưng hai cây phuộc zin của con Piston này có thể nói là nó còn êm hơn như vậy nữa, và nó theo dạng như là êm khi đi đường xấu, và cái độ tưng nó không có cái độ gọi là cái độ đàn hồi lại của cái phuộc nó chậm hơn con Zonte một xíu, cho nên nó êm hơn ha mọi người ha. Còn khi mà đi đường trường như đường như thế này thì gần như là không có cái cảm giác bồng bềnh của cái xe luôn, cái phuộc nó vẫn rất là vững, thật sự quá ngon. Cái dàn chân của con này quá ngon luôn anh em ơi. Có thể nói như nếu như mà mình mua xe này về có thể gọi như là gắn thêm đèn trợ sáng và một cái màn hình nếu cần, giá đỡ điện thoại. Còn dàn chân này chỉ thứ là không cần làm gì hết á. Bằng lăng clamping nha anh em nha. Đến khu vực bờ hồ Dầu Tiếng thì mình lựa chọn ghé lại tham quan và ăn uống tại Bằng Lăng Clamping. Một khu clamping rất là thú vị là mình mua vé vào cổng chỉ có 70.000 thôi, và sẽ được tặng kèm là một chai nước hoặc là một ly kem ha mọi người ha. Và điều đặc biệt thứ hai là ở đây có cho mình thuê lều theo tiếng, 5 tiếng chỉ có 500.000 thôi. Thì nếu anh em nào đi sớm mà muốn gọi là đi trong ngày về, không muốn phải lưu trú qua đêm, thì mình cũng có thể thuê lều như thế này được. Và nếu như những người thích camping tự túc, hoặc là những anh em đi ô tô chơi lều nóc, hoặc là muốn tự camping, thì mình có thể thuê bãi ở đây.
để mình tự camping mà không cần phải thuê lều ở đây luôn ha mọi người ha. Đó thì cái khu vực này nó có rất là nhiều lựa chọn cho mình để mà mình thích camping như thế nào cũng đáp ứng được hết. Và một điều đặc biệt nữa mà mình rất là thích nữa là mình có thể chạy xe được vào trong khuôn viên, vào bãi cỏ và đậu xe được kế bên cả chiếc lều của mình luôn. Thì cái điểm đó nó sẽ rất là thú vị ha, chứ nó không như một số khu vực camping khác là mình phải gửi xe ở ngoài bãi rồi mình phải đi bộ rất là xa vào bên trong để vào cái khu cắm trại chẳng hạn. Thì như vậy nó sẽ mất đi cái tính đi cắm trại cũng như là cái sự thú vị. Đó, mọi người thấy là có rất là nhiều gia đình đến đây để du lịch, để đi chơi ha mọi người ha. Và một điều đặc biệt nữa là mọi người vẫn có thể tự mang đồ ăn của mình vào để nướng mà không cần phải mua đồ ăn ở đây. Đương nhiên là nhớ giữ gìn vệ sinh sạch sẽ nha. Và sau một ngày dài chạy xe với một buổi chiều mắc mưa thì ở khu vực cắm trại này nó cũng có menu và nhà hàng để cho mình có thể lựa chọn đồ ăn. Thì mình order một phần gà nướng cơm lam để dùng bữa trước khi ra về ha mọi người ha. Thì giữa cái khung cảnh thời tiết như thế này rất là mát mẻ, gió thổi hiu hiu, được ngắm nhìn mọi người đang chơi đùa với nhau, thư giãn, cùng với bên cạnh đó là tiếng sóng vỗ rì rào vào bờ hồ, khiến cho mình cảm thấy chuyến đi lần này thật sự rất xứng đáng. Trên đường về thì mình có đi ngang qua tòa thánh Cao Đài Tây Ninh, thì cũng không quên tranh thủ check in cũng như là dừng chân lại một xíu để ngắm nhìn chiếc xe mà mình yêu thích thêm một lần nữa trước khi tiếp tục di chuyển về lại nhà. Cảm ơn mọi người đã cùng theo dõi cái hành trình của mình và cùng đồng hành với mình đến giây phút này. Hy vọng rằng video này sẽ giúp cho mọi người có thêm được nhiều thông tin cũng như là một cái lộ trình tham khảo cho những chuyến đi trong ngày tiếp theo của mọi người nha. Còn bây giờ thì mình cùng với Bridgestone Cromwell 1002 xin chào tất cả mọi người và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Và hãy nhớ like, share và subscribe kênh để ủng hộ cho mình nha mọi người nha.